Ca sĩ thần tượng đầu đời của Eric là ai? Là chú đan trường, là anh Bò. Bây giờ thì vẫn thần tượng nhưng mà bây giờ chú đi sang hải ngoại này hay sao? Thử hát một đoạn một bài hát của đan trường nhé. Ok, hát nhá. Bài tên là Tình Khúc Vàng của anh đan trường. Nhớ từng hàng cây, nhớ từng con phố, bước theo em bâng khuâng hỡi tình say. Nhớ về dòng sông, ấm lòng mùa đông, nụ hôn ta chơi vơi theo con sông. Cưới tình vào mây, cưới tình vào gió, có xa nhau xin đừng lá tan cho. Muôn là dòng sông, lững lờ mùa đông, ôm em trong giấc mơ tình khúc vàng.